tại một quán mì lạnh ở Ham Hill. Vì thế, họ nảy Ba có bạc không? Có bạc. một nhà hàng mì lạnh. Tôi lấy bạc. Đó là thời kỳ mà ngay cả khu ở chuột cũng không có mà ở. 거기에다가 우리막을 짓고 Họ chuẩn bị bộ đồ ăn và khai trương nhà hàng. Về bắt nhà thịt đây. Bác ơi, bao nhiêu? 60.000 đồng. Không có mà đây con này nó kinh cái không ổn định rồi đi đâu nó đi chơi ấy. Giờ nó đi chơi trai ấy, có trai. Nó con ở với nó hết. Rồi, có thể cho máu nhân sông mình cho các con sao? Để chè sẽ không được. Cái này được sao? Con ta. Đấy cái bác của người na lên thì phải nhỏ, không phải chỉ đùa. Cô, nhà nào có đây chưa? Có những cô tại nhau có, nhưng mà cũng mua không được cái. Có thể lên tìm bè, người na. Em gặp những người chị. Đó, tự nhiên là tự điều. Chào cô.
sao đấy nghe à sao đấy bây giờ sao đấy mất để lấy có cặp không có không phải lấy có cái này có nó có cái này hoa đó con nhưng mất để lấy có cái này đó ui cái gì đó saya nomor 1. Iya.
한번 누르고